Chào tất cả các bạn. Một số loài động vật ăn cỏ ngoài tự nhiên rất hiền lành và dễ gần. Chúng ta có thể lại gần chúng mà không sợ hãi bất cứ điều gì. Ngược lại, cũng có một số loài động vật ăn thịt cực kỳ hung dữ, có sở thích săn đuổi, thậm chí là ăn thịt luôn cả chúng ta. Hãy cùng Hà Sirius tìm hiểu 7 loài động vật thích săn con người để ăn nhé. 7. Rồng Komodo. Rồng Komodo là loài thằn lằn lớn nhất còn tồn tại. Chúng trông giống như những con khủng long vẫn đang sinh sống trên hành tinh. Sinh vật này chỉ được tìm thấy trên các hòn đảo trong quần đảo Indonesia và được biết là có thể săn con người. Do khu vực sinh sống của chúng là khá cách biệt, các cuộc tấn công để săn mồi thường không được báo cáo. Rồng Komodo sở hữu một số đặc tính vật lý khiến nó trở thành một kẻ săn mồi đáng sợ. Cơ thể của nó được bao phủ bởi các mảng xương, hoạt động giống như áo giáp dây xích tự nhiên. Vết cắn của chúng rất nhanh, nguy hiểm. Những chiếc răng cưa có khả năng tạo ra những vết rách và tổn thương sâu. Khi con rồng cắn con mồi, các protein độc hại do các tuyến ở hàm dưới tiết ra sẽ thấm vào vết thương hở. Các triệu chứng của nạn nhân bao gồm tê liệt cơ, ức chế đông máu và hạ thân nhiệt. 6. Cá mập. Có 3 loài cá mập nổi bật trong việc săn đuổi con người làm thức ăn trong số tất cả các loài cá mập. Đó là cá mập hổ, cá mập trắng lớn và cá mập bò. Mỗi loài đều có những thuộc tính đáng sợ riêng. Đối với cá mập trắng lớn, là cá săn mồi lớn nhất còn tồn tại. Chúng nổi bật về kích thước và sức mạnh. Những con cái đặc biệt lớn có thể nặng tới 2,5 tấn và dài đến 6 mét. Đây là loài cá mập đã gây ra các cuộc tấn công vô cớ gây chết nhiều người nhất. Loài cá mập bò thì có thể phát triển mạnh cả trong môi trường nước ngọt và nước biển, vì muối được luân chuyển liên tục khắp cơ thể chúng. Sinh vật này được biết là có khả năng đi ngược dòng sông, cách bờ hàng nghìn dặm. Chúng không chỉ bơi ở vùng nước nông mà còn có tính lãnh thổ và hung dữ. Chúng có thể là nguyên nhân gây ra một phần các vụ tấn công con người nhưng bị hiểu nhầm là do các loài cá mập khác gây ra. Loài cá mập hổ thì chỉ đứng sau cá mập trắng về trọng lượng và kích thước. Chúng có hàm răng khá độc đáo, sở hữu những chiếc răng cưa rõ ràng và cực kỳ sắc bén, trong khi các đầu nhọn hướng sang một bên. Kết cấu hàm răng này giúp cá mập hổ có thể cắt xuyên qua các bề mặt cứng như xương hoặc mai rùa. Chúng sở hữu cú cắn hiệu quả hơn bất kỳ loài cá mập nào khác. Thường thì con người không có trong thực đơn của cá mập. Chúng tấn công vì nghĩ chúng ta như một loại hải cẩu vậy. Kể cả như vậy thì cá mập sẵn sàng ăn bất cứ thứ gì chúng có thể ăn trên biển. 5. Gấu. Gấu là một trong những kẻ săn mồi mạnh mẽ và đáng sợ nhất trong tự nhiên. Hầu hết các loài gấu đều sở hữu cú cắn tàn khốc và móng vuốt sắc nhọn có thể dễ dàng xé nát thịt người. Gấu Bắc Cực thường được xem là loài ăn thịt trên cạn lớn nhất hành tinh. Chúng chia sẻ vị trí này với gấu xám Kodiak. Điều đáng nói là gấu xám Kodiak và các loài gấu xám khác thường tránh tiếp xúc với con người. Các cuộc tấn công thường chỉ để tự vệ. Một nghiên cứu đã chỉ ra rằng ở Canada và Mỹ, hầu hết các vụ tấn công gây tử vong của gấu đen đối với con người đều là tấn công để săn mồi. Về cơ bản, một con gấu nâu sẽ tấn công nếu bị đe dọa, trong khi một con gấu đen sẽ tấn công vì nó muốn ăn thịt. Gấu Bắc Cực thì sống ở phía Bắc xa xôi, vì thế loài này không có nỗi sợ hãi sâu xa nào đối với con người. Vì vậy, chúng sẽ không ngần ngại theo đuổi chúng ta như một con mồi. Gấu trắng đủ mạnh để lôi những con hải cẩu đã trưởng thành hoàn toàn ra khỏi mặt nước. Kèm với đó là lực cắn khoảng 1.200 sai, tức 544 kg trên 1 inch vuông, đủ mạnh để làm nứt một quả bóng bowling. Một người không có vũ khí hoàn toàn không có cơ hội chống lại một con gấu trắng đang muốn săn mồi. Loài gấu lợn thì nổi tiếng hung dữ. Chúng có những chiếc răng nanh to lớn so với tỷ lệ cơ thể và những móng vuốt khổng lồ hình lưỡi liềm. Về cơ bản, chúng tấn công con người thường xuyên hơn bất kỳ loài gấu nào khác. Theo thống kê, hàng năm số vụ gấu lợn tấn công con người gây tử vong ở một huyện của Ấn Độ gần bằng với số vụ gấu xám tấn công gây tử vong trên toàn bộ khu vực phân bố của loài này. 4. Linh cẩu. Trong số các loài linh cẩu, chỉ có linh cẩu đốm và linh cẩu vàng được xem là loài ăn thịt người. Trong hoàn cảnh bình thường, loài linh cẩu vàng cực kỳ nhút nhát khi ở gần con người, mặc dù chúng có thể thể hiện những hành vi táo bạo đối với con người vào ban đêm. Trong một số trường hợp hiếm hoi, linh cẩu vàng được biết là đã săn cả người để ăn. Người ta cho rằng linh cẩu đã từng săn con người trong thời tiền sử, vì tóc người được tìm thấy trong phân linh cẩu hóa thạch có niên đại 195.000 đến 257.000 năm.
Một số nhà cổ sinh vật học tin rằng sự cạnh tranh và săn mồi của loài linh cẩu hang ở Siberia là một yếu tố quan trọng trong việc trì hoãn quá trình xâm chiếm Alaska của con người. Trong quá khứ, linh cẩu có thể thỉnh thoảng ăn trộm thịt từ con người hoặc xâm nhập vào các khu trại để lôi những người trẻ và yếu ớt đi, giống như những gì loài linh cẩu đốm hiện đại ở châu Phi đang làm. Mặc dù linh cẩu đốm được biết là có thể săn con người, nhưng những sự cố như vậy rất hiếm. Tuy nhiên, các cuộc tấn công vào con người của linh cẩu đốm có khả năng đã không được báo cáo đầy đủ. Linh cẩu đốm ăn thịt người có xu hướng là những cá thể rất lớn. Một cặp linh cẩu đã giết chết 27 người trước khi bị bắn ở Mulanje, Malawi vào năm 1962. Một con nặng 72 kg và con kia là 77 kg. Một báo cáo năm 1903 mô tả những con linh cẩu đốm ở quận Mzimba của Angoniland. Chúng chờ đợi lúc bình minh bên ngoài chòi của người dân để tấn công họ khi họ mở cửa. Nạn nhân của linh cẩu đốm thường là phụ nữ, trẻ em, đàn ông bị bệnh hoặc ốm yếu. 3. Sư tử. Sư tử thường không săn con người, nhưng một số con, thường là con đực, dường như quen với điều này. Một trường hợp được công bố rộng rãi là vụ những con sư tử Tsavo. Năm 1898, 28 công nhân xây dựng tuyến đường sắt Kenya-Uganda đã bị những con sư tử giết hại trong suốt 9 tháng xây dựng một cây cầu ở Kenya. Người thợ săn giết sư tử đã viết một cuốn sách kể chi tiết về hành vi săn mồi của đám sư tử. Chúng lớn hơn bình thường và không có bờm, và một con dường như bị sâu răng. Sự suy giảm con mồi ở các khu vực do con người thống trị nhiều khả năng là nguyên nhân khiến sư tử chuyển sang ăn thịt người. Sự ưa thích ăn thịt người của sư tử đã được kiểm tra một cách có hệ thống. Các nhà khoa học Mỹ và Tanzania báo cáo rằng hành vi ăn thịt người ở các vùng nông thôn của Tanzania đã tăng lên rất nhiều từ năm 1990 đến 2005. Ít nhất 563 dân làng đã bị tấn công và nhiều người bị ăn thịt trong giai đoạn này. 2. Hổ. Những con hổ hoang dã chưa từng tiếp xúc với con người thường chủ động tránh tương tác với con người. Tuy nhiên, hổ gây ra cái chết cho con người do tấn công trực tiếp nhiều hơn bất kỳ loài động vật có vú hoang dã nào khác. Các cuộc tấn công đôi khi là do bị kích động, vì hổ tấn công sau khi bị thương bởi những người đang săn đuổi nó. Các cuộc tấn công có thể bị kích động một cách vô tình, chẳng hạn như khi con người bất ngờ gặp hổ, hoặc vô tình đến gần hổ mẹ và con non. Hoặc như trong trường hợp ở vùng nông thôn Ấn Độ khi một người đưa thư làm một con hổ bị giật mình vì anh ta đi xe đạp. Thỉnh thoảng, hổ tiếp cận con người vì xem chúng ta như con mồi. Những cuộc tấn công như vậy thường xảy ra nhiều nhất ở những khu vực có sự gia tăng dân số. Khai thác gỗ và nuôi trồng đã gây áp lực lên môi trường sống của hổ và làm giảm con mồi hoang dã của chúng. Ví dụ, một con hổ cái tên là Champawat được tìm thấy ở Nepal và sau đó là Ấn Độ, có 2 răng nanh bị gãy. Nó đã săn và giết khoảng 430 người, qua đó lập kỷ lục về cá thể động vật hoang dã gây ra nhiều vụ giết người nhất. Nó bị bắn vào năm 1907 bởi thợ săn Jim Corbett. 1. Cá sấu. Những loài cá sấu có kích cỡ lớn rất nguy hiểm đối với con người, chủ yếu là do chúng có khả năng tấn công trước khi người đó kịp phản ứng. Cá sấu nước mặn và cá sấu sông Nin là 2 loài nguy hiểm nhất, giết chết hàng trăm người mỗi năm ở các khu vực Đông Nam Á và châu Phi. Cá sấu Murger và cá sấu Trung Mỹ cũng nguy hiểm đối với con người. Cá sấu nước mặn có lịch sử lâu đời tấn công những con người vô tình xâm phạm lãnh thổ của nó. Do sức mạnh, kích thước và tốc độ đáng sợ của mình, khả năng một người sống sót sau một cuộc tấn công săn mồi trực tiếp là không thể xảy ra nếu cá sấu tấn công chính xác. Đối với loài cá sấu mõm ngắn Mỹ thì chính sách của nước Mỹ là người dân có thể sống chung với loài này ở một mức độ nào đó. Tuy nhiên, trái với chính sách này, điều được khuyến nghị duy nhất để đối phó với cá sấu nước mặn là tránh xa hoàn toàn môi trường sống của chúng bất cứ khi nào có thể, vì chúng cực kỳ hung dữ khi bị xâm phạm lãnh thổ. Video hôm nay cũng sẽ dừng lại tại đây. Cảm ơn các bạn đã dành thời gian xem clip của kênh. Xin chào và hẹn gặp lại trong video tiếp theo.